Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính đọc truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 9 với tựa đề Nhện Vương Thảo. Xin mời các bạn lắng nghe. Một lúc sau, bọn Diệp Trần đã nhìn thấy hai con giăng cư độc thú đen xì nằm cách nhau 10 mét, nhất thời ngừng thở. Dưới sự chú ý của họ, Liêu Đào lấy ra từ trong ngực áo một chiếc hộp ngọc dài, mở ra, bên trong là 5 gốc thực vật màu tím. Có 9 lạ, mùi hơi tanh, chính là bọ cạp độc thảo. Cầm bọ cạp độc thảo lên tay, Liêu Đào giải thích nói: mùi vị của bọ cạp độc thảo truyền đi rất nhanh. Chỉ cần có con giăng cư độc thú ngửi được, chúng ta sẽ lập tức kéo dài khoảng cách, nếu không bị con còn lại bao vây thì không ổn. Qua 3 hơi thở, con giăng cư độc thú gần họ nhất ngẩng đầu: nó đến đấy. Diêu Tinh lộ vẻ hưng phấn, giống như đang chơi trò chơi. Giăng cư độc thú đi 10 bước, mọi người lùi 10 bước. Giăng cư độc thú đi 3 bước, mọi người lùi 3 bước. Nhìn xác con giăng cư độc thú trên mặt đất, Liêu Đào hít một hơi thật sâu. Chỉ còn lại con giăng cư độc thú cuối cùng, hy vọng mọi chuyện đều thuận lợi. Diệp Trần lạnh nhạt nói: sẽ thuận lợi. Lúc nãy trong lúc chiến đấu, Diêu Tinh không giúp gì được, là kiếm của Diệp Trần quá nhanh. Lúc này nàng mặt đầy vẻ khao khát. Kiếm pháp của ngươi luyện thế nào vậy? Có thể dạy ta không? Liêu Đào nhíu mày, Diêu sư muội quá lỗ mãng, vội vàng nói: Diêu sư muội, đừng đùa giỡn nữa, kiếm pháp đâu có thể dễ dàng truyền thụ. Chân Linh Đại Lục nề nếp cực nghiêm, cho dù sư phụ dạy đồ đệ cũng không truyền thụ hết, huống hồ hai bên không hề quen biết. Ai ngờ Diệp Trần nói: cũng không có gì để dạy, nhưng nàng có thể mỗi ngày luyện tập kiếm pháp cơ bản 100 lần, 1 tháng là thấy được hiệu quả. Thật sao? Diêu Thanh không tin. Diệp Trần cười cười, cũng không giải thích. Con giăng cư độc thú trong sơn động lớn đến đáng sợ, chỉ riêng đầu nó thôi đã bằng một vải nước. Hai con mắt như hai cái chuông đồng, nổi vằn những chùm mạch máu, thô bạo hung tàn. Mọi người cùng sống lên. Liêu Đào lao lên đầu tiên, bổ 4 chưởng vào giăng cư độc thú. Liền sau đó là đao quang ánh tuyết, kiếm quang dày đặc, nhẫn quang vặn vẹo như chiều thủy công xuất. Con giăng cư độc thú vốn dĩ bị Liêu Đào đánh lùi chu lên liên tiếp, đã lùi nay càng lùi thêm, phẫn nộ vô cùng, há miệng phun ra một đám khói độc lấp lánh, lửa quang màu tím. Liêu Đào giật mình, lập tức vận nội khí toàn thân. Giữa hai tay thấp thoáng xuất hiện một đường hồ quang màu đen, tất cả khói độc màu tím phun ra, chạm vào hồ quang lập tức nổ tung, khiến hắn phải liên tiếp lùi lại phía sau, cánh tay tê rần. Nhưng người khác đâu ai dám đứng yên một chỗ, chật vật tháo chạy. Đúng lúc này, Diệp Trần động, thân thể lướt ra, tinh cương kiếm xuyên vào cái miệng vẫn còn chưa kịp khép vào của giăng cưa độc thú, nhảy lên cao, cắt một cắt đậu phụ. Giăng cưa độc thú giãy giụa mấy cái không cam lòng, đầu nghiêng sang một bên, khí tuyệt mệnh tàn. Chết rồi. Liêu Đào thấy Diệp Trần không hành xử theo kế hoạch, tưởng hắn quên, ai ngờ một kiếm đã đánh ngã giăng cư độc thú. Vậy sạch dịch thể trên kiếm, Diệp Trần từ từ thu kiếm, nói: giăng cư độc thú phun xong khí độc sẽ phải dừng lại trong chớp mắt. Bên trên miệng có một lỗ thiệt lớn bằng cái cốc, đó chính là nhược điểm lớn nhất của nó, thông thẳng đến tủy não. Đệ song sinh Dương Võ bội phục nói: lợi hại, giết xong 2 con giăng cư độc thú là đã tìm ra được điểm chí mạng. Diệp Trần nói:
Tìm được điểm chí mạng là điều kiếm thủ phải nắm bắt. Bất luận thế nào chúng ta đã giải quyết xong răng cưa độc thú. Diêu Tinh cười nói, sơn động không sâu, chỉ khoảng 7-8 trượng. Nhóm lên một đống lửa, Lưu Đào hút một hơi lãnh khí. Không phải là độc tâm thảo, mà là nhện vương thảo. Cái gì? Nhện vương thảo? Liễu Sư Huynh có nhìn lầm không? Vương Văn ở phía sau kêu lên thảng thốt. Lưu Đào xác nhận, độc tâm thảo màu tím, hình như hoa lan, còn nhện vương thảo màu đen, phần lá nơi đỉnh ngọn nhìn giống như nhện độc, tuyệt đối không thể nào nhìn nhầm. Nghe vậy, Diệp Tần từ nãy đến giờ vẫn giữ vẻ bình tĩnh, cũng không hỏi thở gấp. Độc tâm thảo mặc dù chân quý nhưng cũng chỉ đáng 2-3 ngàn lạng, rất có ích với những người tu luyện độc công, có thể coi là dược thảo quý hiếm. Nhưng nếu so sánh thì phải dùng từ hiếm thấy để hình dung nhện vương thảo, không chỉ làm thuốc phụ trợ độc kích tu luyện. Đáng quý hơn, trong võ lâm chỉ có một môn âm độc võ kỹ tên là Thiên Chu Vạn Độc Thủ. Nhất định cần nhện vương thảo phụ trợ tu luyện mới có thể đạt đến cảnh giới đại thành. Nếu như bị những người tu luyện Thiên Chu Vạn Độc Thủ biết trong tay họ có nhện vương thảo, đừng nói 1.000 lạng bạc, cho dù nhiều hơn nữa họ cũng không do dự. Đương nhiên khả năng giết người, cướp vật cũng rất cao. Diêu Tinh lúc này nói, Liễu Sư Huynh, ở đây tối quá, muội nhìn không rõ. Cũng đúng, chúng ta ra ngoài. Lưu Đào cẩn thận đào nhện vương thảo, sau đó đi ra ngoài sân động. Trong môi trường sáng sủa, diện mạo nhện vương thảo lần đầu tiên bạo lộ rõ ràng trước mắt mọi người. Cỏ bao 7 tấc, có 7 lá, toàn thân đen mực, thỉnh thoảng có thể thấy lưu quang lập lòe. Trên ngọn nhện vương thảo, quả vật hình dạng giống như một con nhện đen gục ở đó. Nhìn qua không thể phân biệt được là vật sống hay là vật chết, làm người ra sợn hết cả gai ốc. Đây chính là nhện vương thảo, đúng là đáng sợ thật. Huynh đệ Dương Văn Dương Võ chép miệng. Lưu Đào hồi tưởng nói, năm ta bái nhập Kim Quan Môn, có may mắn nhìn thấy đại trưởng lão lấy được một gốc nhện vương thảo, giống y như gốc nhện vương thảo này. Không ngờ hôm nay bản thân lại có một gốc. Vương Hải Xuyên nhìn nhện vương thảo, liếm liếm môi. Một gốc nhện vương thảo chí ít cũng phải bán được 1.000 lạng bạc. 6 người chia đều mỗi người 1.660 lạng. Ta nửa năm cũng không kiếm được nhiều như vậy. Bị Vương Hải Xuyên nói, Lưu Đào mới nhớ ra chuyện phải chia đều, nhìn Diệp Trần nói, Diệp huynh đệ, chúng ta đều có môn phái của riêng mình, liên hệ không tiện, mà răng cưa độc thú và nhện vương thảo phải mất một thời gian nữa mới có thể bán ra. Chỉ bằng chúng ta trực tiếp chia bạc cho ngươi thấy thế nào? Diệp Trần không có hứng thú với nhện vương thảo, đồng ý luôn. Vậy được, 2 con răng cưa độc thú bình thường đáng giá 2.000 lạng bạc, một con tinh anh răng cưa độc thú đáng giá 1.500 lạng. Ngoài ra, một gốc nhện vương thảo đáng giá 1.000 lạng bạc, tổng cộng 1.3.500 lạng. 6 người chia đều mỗi người 2.150 lạng, cũng chính là 215 lạng vàng. Đây là một tấm kim phiếu mệnh giá 100 lạng và một tấm mệnh giá 10 lạng đưa cho ngươi trước, Vương sư đệ, Dương sư đệ và cả Diêu sư muội. Mọi người lấy hết bạc trên người đưa cho Diệp huynh đệ. Mấy người gom góp cuối cùng vẫn thiếu 50 lạng vàng, đành phải dùng nguyên liệu trên người một con răng cưa độc thú thay thế. Nhận kim phiếu và nguyên liệu, lỗ tai Diệp Trần khẽ động, trầm giọng nói, có người.
Các bạn vừa nghe xong tập 9 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Nhện Vương Thảo. Ở video tiếp theo, tôi xin tiếp tục đọc truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 10 với tựa đề Kịch Chiến. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.